Good Yes. evening, everyone, or good afternoon for those students in Vietnam. I understand quite a lot of you are also dialing in from Australia. And I heard Natalie and Molly mentioning some of you are from studying from Melbourne Uni. I was an alumni of Melbourne University. So unfortunately, I don't speak very good Vietnamese. So my presentation will be in English, but the wonderful thing is two of our guest CPA members, they will be presenting to you in Vietnamese. Maybe the next time I'll learn Vietnamese and I can present in Vietnamese, okay? So what am I going to do today is to give you all an understanding about the accounting landscape, why you should consider to become a CPA, overview of the CPA program, and I also will let you know how you can engage with CPA Australia, and I'll share with you some employability tips and also what you should do to prepare for COVID recovery. So the accounting landscape, we all facing and with COVID. But surprisingly, it's good news for the accounting profession. In actual fact, there's higher demand for accounting and finance professionals in times of COVID. What is important is you have to choose the right area to be in, okay? And you have to also make sure you are innovative rather than just concentrating in transactional work. That's where hopefully some of you will consider doing the CPA program, because we do know, right, the artificial intelligence, the robot, cannot replace the human touch. That's where the CPA program comes in. We will help you develop these skills that you require to go ahead in your career. And I'm sure James and Viet, our guest speaker, will explain to you how the CPA program did help them in their career. And I can say for myself too, like a lot of you, I was an international student. I studied in Melbourne Uni. Then I went back to Malaysia to work. Instead of speaking Vietnamese, I can speak Bahasa Melayu, Bahasa Malaysia, okay, and English. And of course, I speak a bit of Mandarin too, like my colleague Ella. So it's important that you have something extra. So when I was working in Malaysia, I started the CPA program. And I was lucky enough to able to get residency in Australia. So I continued my CPA program working in Australia and doing the CPA program. I completed it here. Okay, now what is the CPA program all about? It is the distance learning program. You don't need to go to university to do the program. You can study on your own at your own pace. The best is you work full-time and you can do the program part-time. However, some of you may take some time to get a job. No issue. You can start the program without work. But you cannot call yourself a CPA until you have your 3 years work. We usually give you 6 years to complete the whole 6 papers of the CPA program, plus you gain your 3 years work experience. Later, I'll show you a slide. We recognize work experience prior, while you're studying, and also post studying. You know, all this work experience we will recognize. And it's a very, very flexible program. Because of COVID, guess what? We offer our candidates all around the world. In fact, 66 countries, we have people sitting the exam. I think we ran about 18,000 online exam during the COVID time, so that at least their studies won't be disrupted. So alternatively, if you don't like, you want a physical center, you can sit for the exam in a physical center. Okay, so how do you become a CPA? I know talking to Natalie and Molly at the start, some of you are currently studying in Vietnam. Others are in Australia. That's okay. What you need to do is make sure you've got some elements of accounting and finance in your first degree or master's degree, and then you can become our associate member.
then you enroll in the program, and then you have your work experience, you become a CPA. We do have a very good accredited course search in our website to tell you what are the subjects you need to do. And I do believe in Vietnam, we also have some university that run accredited CPA courses. Okay, so these are the subjects. You need to do 4 compulsory: ethics and governance, strategic management, accounting, financial reporting, and global strategy and leadership. Now, one very exciting thing is you got 2 choices of the elective. We get asked all the time, Kim, which elective do I choose? Well, it really depends where you work. CPA can work in many different fields, not only in a big 4 accounting firm. Some of you may work in the bank. Some of you may work in academia. Some may work in commerce and industry. Like myself, I started work in the big 4. Then I move up and work in commerce and industry. You can pick the elective that will help you. Of course, if you're in public practice, like later you can hear from James, he will probably want to do advanced taxation, Australian taxation, because that is applicable. Or you are auditor, you would do audit and insurance. But if you're working in commerce and industry, probably financial risk management and contemporary business issue will be better for you. Now, one exciting news, we are going to offer a new elective called digital finance. All right, so this is very hot topic. A lot of you may combine finance and accounting together. So you look here, okay? These are all the components we are talking about. Bitcoin, we're talking about data analytics. This will be elements in our, digital finance kind of elective. Now, let me just go back here. The other thing I wanted to point out to you all is, depending on which country you are in, if you're working in Australia, of course, you choose Australian taxation. But maybe the audience here, you're lucky enough to secure a job and work in Singapore. You can do Singapore taxation. Or if you got a chance to work in Hong Kong, you can choose Hong Kong taxation. So that's why our program is very flexible. It's there to help you improve your work, okay, and also support you. All right. Now, remember I told you it's a distance learning program, but we don't leave you alone. All right. We got lots of resources for you. All right. You pay when you enroll one fee, but that fee includes your examination plus all the study materials. Okay. One thing I need to tell you all, the very best resources is issued, we team with guided learning. Is really amazing. All our students who use the guided learning, they do very well in the CPA program. Of course, you can go on my online learning, or like if there's 3 or 4 of you in Hanoi doing the program, you can form your own study group. When I was doing my CPA program, I formed a study group with 2 other friends. Don't make the study group too big, all right? Because then you'll talk about social stuff rather than studying, okay? And then if you're in Hanoi or Ho Chi Minh City, we also have Hanoi and Ho Chi Minh City office. You might go in there, talk to them. They might be able to, organize some group and some training for you all too, Alternatively, for my audience who's currently in Melbourne, we do have a very active Melbourne office. I know quite a lot of CPA members in Melbourne are originally Vietnamese students, right? They are also more than willing to support you. I remember Gian and Natalie will probably remember Lin Nguyen. She used to also present for SNW at a seminar. Okay, now, just a little bit about the CPA program. What I mean by guided, your materials, we use a 4-pronged process to help you so that you can pass your CPA program well. Firstly, we believe in you learning the materials.
Then you practice, all right, on what you study. And then we also offer you feedback. You review and you consolidate. Of course, in the last 2 weeks, we hope you can complete the whole module, and then you make sure you do the practice exam before you sit for the CPA program. So you're guided all the way. And the wonderful thing is, it's not just textbook. We just not give you a folder. All right. Your materials involve all these things. You got business simulation, because the CPA program is unlike like maybe a bachelor's uni program. All right. We actually help you in your job. It's really real scenario. When you do like taxation module, you actually, have real cases of tax situation. All right. And then you have video resources, and we also give you interactive learning tasks. It's not just we lecture to you. All right. That's the interaction. Now, remember I told you about work experience? You need 3 years work experience. It's not hard to achieve this. All right. On your left-hand side, all this thing that you do, whether it's internship or volunteer work, is relevant, we will recognize as part of your 3 years. It can be some in Australia, some in Vietnam. You're lucky enough to get a transfer to UK. The UK experience can also be recognized. As I explained to you, I was working in Malaysia first. I had some of those experience recognized, and then I also had the other experience when I was working in Australia. All combined up, it has to be 3 years. And then what you need to do is just make sure you sign off by a member of CPA Australia or someone who's a member of IFAC, International Federation of Accountants, because we understand sometimes it's hard for you to find a CPA. For example, if you're working in UK, we do have CPAs there, but maybe not that many. If you work under Chartered Accountant Australia, not Chartered Accountant UK, England and Wales, right? You can also get that signed off. Or if you work in Malaysia, someone who's a member of MICPA can also sign off your work experience. Okay, you just need to make sure you have 10 skill set across the 4 areas there. Okay, the next quick slide I have for you all is, this is what I mean. Big Four is not everything. Probably, hopefully, Viet will tell you he also left the Big Four. Now he worked for like in the bank, maybe merchant banking or whatever. You tell you your story. And I myself too, I left the Big Four and I worked for TPG Telecoms. So you get that, and I'm also actually working part-time tutor at Macquarie University. Teaching accounting. It's very widespread. I also have one of my friends. She only got one job. She started with the Big Four. She retired as a partner managing, 2,000 or 3,000 staff. All right. She only had one job. You can, if that's your passion. All right. You can work in the hospitality industry, of course. With COVID, it's not so good now, but health sector is employing a lot. Logistic area. All these areas require CPAs, and it's not only financial accounting. Management accounting, all the banks require management accounting, manufacturing company require that. And then if you're working in a financial institution, it's probably good for you to maybe pick up the digital finance module that will definitely support you in your career. Okay, now I won't have time to show this, but towards the end, if you want, we can go back and then I can show some member stories. There's embedded video in there. I think we also profile some Vietnamese members, etc. Okay, now how do we support you through your career? This is very, very important for all of you. While you're doing the CPA program, you actually have the post-nominal ASA. Just like James, he has the post-nominal ASA. Where else Viet, you hear from, he already finished everything, he has the CPA. Now, even though whether you have CPA or ASA, you are entitled for all these benefits, all right, that will support you in your career. One thing that's very good is your networking opportunities. Okay, you can, I don't know whether you have heard this saying before, sometimes it's not what you know, it's who you know
And who knows you that can get you a job. It's very, very competitive, particularly those students now currently studying in Melbourne, right? You have to go for more networking events. You know, people will introduce you to more people, and that's how you can say, oh, I'm studying accounting, and then they might give you a break. You know, they might offer you some voluntary work first, then you move on. Okay. Then we also have professional development to help you in your soft skill. It's not only technical. Sometimes I find, particularly us, sometimes Asian, we are very, very conservative. We are very good. You know, every time score high distinction in our marks, but we can't communicate well. So that is very important. Employers are looking for that. So you have to do that. And we also have in the Black magazine, and then we got a good library. And if you want help with planning your career, we also have My Career Navigator. So all of this, you're entitled for it. Okay, now your time start now. Now I will show this slide again later after you hear from my guest presenter. I'm sure in the audience, quite a lot of you may have graduated or either in Vietnam or in Australia. You want to enroll in the CPA program this coming semester because you come and attend the session. Very good news. We'll give you a promo code. We save you $180 membership assessment fee. All right. So you just need to use that that code when you apply, you know, to start the CPA program. Okay. And then these are important dates for you. 9 July is very important because we don't want you to pay extra. We want you to pay the early bird rate, 1,140. All right. We are all accountants. If you are late, naughty, then you got to pay $150 extra a subject. Okay. That is AUD dollars. It's quite a lot of money, particularly for international students. Okay. So this is what you need to do. But I will share this together with Molly and also Natalie later. So, you know, if you haven't taken a screenshot. Okay. Now, if you are, okay, in Australia, Melbourne, or in Vietnam, Hanoi, Ho Chi Minh City, there's opportunities for you before you sign up as an associate member to engage with CPA Australia. How? You can join our network. Make sure you attend university events that we collaborate with, okay? And then CPA Australia also sponsor a lot of student society. We do quite a lot of events there. And Ella and myself and my colleague in New Zealand, about 3 weeks ago, we ran an amazing virtual drop-in session for international students. It went really well. They hear from a CFO from ePay Australia and ePay China. How important is, and she also shared some 3 dynamic skills, you know, for graduates to get a job. She believes in volunteer work, you know, or community work. Make sure you get any kind of internship while you are studying, you know. And lastly, very important, particularly for those people who wants to, you know, work in Australia, is effective English communication skill. That is, she means not only business writing, but also the social English skills. Okay, so that is very, very good advice from Sammy Wu. And then, of course, if you have just started your study, you can also consider becoming our student ambassador. Okay, and then we have in the Black magazine, podcast, and then we also have discussion group. All these are free program. All right, it doesn't cost you. Okay, you can engage with us. All right, now there's another way you can engage with us because Molly and Natalie asked. All right, if you are interested, we are also running a survey. All right, for you all to get a $25 Woolworth gift card. I think this is very, very relevant for people studying commerce and accounting. If you're interested, let us know. Contact myself, Kim Hwang at cpaustralia.com.au or Ella Gu. Okay,
So it's quite interesting. It's not just unstreamed. You have to record a video. So something different, all right? Because nowadays, I don't know whether you all know a lot of employers, they also want to, get you all to have video interviews. So it's a good practice. All right. So about the ambassador program, I already mentioned. Okay. So James, whom you were here with, he is one of our student ambassador. Okay. I'm sure he will agree with me. The fact that he put in his CV, he was a student ambassador, did help him get his job. Okay, because a lot of employers look at that. All right. Now, employability resources, it is more relevant for those students that in Australia because a lot of them are struggling to get a job. Of course, like LinkedIn resources is also relevant for people in Vietnam at the moment. So these are some of the employability resources, particularly for those students that are studying in Australia at the moment. Now, don't forget, right? If you are Australian student, right? Studying in Australia, make sure you go into Insider Guides and Outcome Live. They support a lot of international students with their activities and a lot of resources. Now, in this audience, probably including myself, if you're fearful of public speaking, may I recommend to you all to join Toastmasters International. They are available in Vietnam, they are available in Australia. If you are a member of CPA Australia, when you become an ASA, you can also join CPA Toastmasters discussion group. It's really, really good to develop your presentation skill, how you plan a meeting and so forth. So I encourage you all to do that. Next one is LinkedIn. I can't be so sure about in Vietnam, but in Australia, LinkedIn is very important. So if you haven't got a LinkedIn profile, the Australian students, Vietnamese students studying in Australia, please make an appointment with your career office and get a LinkedIn profile sorted out. Okay, LinkedIn also have quite a lot of resources. They'll teach you what to say at interview, etc. You can use that as a good resource for you. If you think that your English need improving, there's some videos there. What are some top jobs for international student? How to be job ready? Student stories. So these are some resources you can make use of to help you. Okay, because we are always around to help you. Of course, joining professional association, and I thought I'll share with you all because everyone we talk to always want to look for internship, look for job. So these are some of the popular job board sites. Okay. Now I want to put a special mention. University does support. Make sure you do that. And of course, professional association. Not only CPA Australia. If you are doing a double major, maybe also join the Computer Society, join the FinCEA Society, So association, it does help you. But as I mentioned again, personal network is important. You have to break out of your comfort zone. Of course, you feel more comfortable among your Vietnamese friends. That's good, right? But if you really want to work in Australia, you have to mix with more kind of like Australians. There's also Vietnamese Australian, I think again, okay? So because they are the one that know people who have the job, so you have to reach out to them or your lecturers, And then some of you say, oh, Kim, we don't have PR, we can't get a job. But it depends on how you market yourself. As an international student, you can work for 20 hours, right? And 40 hours per fortnight with no issue. All right. So you can do that. Right. Okay. So just make sure your study is not affected. And then the other one, hey, Kim, we can't get a job in government or city council. No, it's not true. Right. If you have show to them you got work rights, you can always go in on their contract role. And like most of you are from Melbourne.
So Study Melbourne do have a lot of voluntary work and also some paid position. You should approach that. All right. So my last slide, what you should do to prepare yourself. Now we are still in COVID. Now we are slowly getting out of that ready. The most important thing is you need to upskill. Employers got a lot of choice now. So to stand out from the crowd, you have to make sure you are one step better than the next person. So one thing, a lot of you here are very lucky because you speak 2 languages, Vietnamese and English. Okay, so you got a positive there. So show to your potential employer. Remember, I had a Chinese student before when she got the job in Commonwealth Bank. You know what she tell the potential employer? I say, I speak very fluent Chinese and Cantonese. I can help you build up your Chinese clientele. So you can say that. You can, look and see which are some of them want to build up in the Vietnamese market, or go and explore and see the companies, that's going to start up. Like I know Blackmore, they are very keen to expand in Vietnam. So approach companies like that because they have done quite well already in the China market. They are moving out in elsewhere. So you have to do your research, and then see where the job is. But my last advice is no matter what, don't give up. All right. It might be harder. You keep on knocking the door will eventually open. Okay. Promise me. All right. You won't give up. So, and as I said, I'm a CPA myself, FCPA. I'm very passionate to help the future leaders. And I look forward, to support you all and kind of help you all. So this is my contact detail, but then later when we take question and answer, we will run through that. I think I will stop sharing now, and then maybe it's better for you to hear from James and Viet, their story. Everyone has the different story, and because they are like you all, they are Vietnamese, international student before, and then they can share their journey with you and why they decide to choose the CPA qualification like myself too. All right, thank you, Natalie. So I'll stop sharing now. Okay, thank Kim. Thank Kim for your well presentation. We understand more about the CPA program, and the good thing I hear from your presentation is we have CPA in 66 countries, and we got 18,000 online exam during COVID. That's very good. So students can join no matter where they live. They can join from Australia or from Vietnam. So that's very good. And yeah, and you got a good advice. Don't give up. So all the students can achieve their accounting job soon. So now I would like to introduce our Vietnamese speaker. We will start with Tran, and from this part, it will be comfortable for all the speaker and attendee to speak and hear in Vietnamese. So Kim, if you got any issue or any question, you can do the check box, and our team member will support you. No problem. So thank you very much. Okay, we see you in the Q&A session. Yes, no worries. Yeah, thank you. Hello, James Trần. Tới phần tiếp theo sẽ là bạn là anh James Trần. Thì hiện tại như hồi nãy Natalie có mention thì anh hiện đang là Office Manager, Tax Consultant H&R Block. Hiện anh đang ở Sydney và anh cũng đã tốt nghiệp kế toán ở Úc. Thì trong phần presentation của anh thì anh sẽ chia sẻ nhiều hơn về những lý do vì sao anh chọn về CPA cũng như là những cái kinh nghiệm chia sẻ. Thì Natalie xin nhường phần spotlight lại cho James. James có thể bắt đầu phần presentation của mình ha. Dạ vâng, cảm ơn chị Natalie về cái phần giới thiệu của James. Thì để nói thêm thông tin về James, không biết là cái webcam của James đã xuất hiện chưa? Ok, fine. Ok, rồi chào các bạn. Thì một số thông tin thêm về James. Thì hồi trước James cũng đã tốt nghiệp ở Đại học Kinh tế năm 2014. James học ngành ngân hàng.
ở Đại học Kinh tế, rồi sau đó thì James du học ở Sydney. James đã học cái khóa Master Professional Accounting của Chartered University. Thì trong khi thời gian đang học của James thì James cũng tham gia với nhiều hoạt động ngoại khóa của trường, trong đó một trong những hoạt động mà volunteer thì là Student Ambassador của CPA. Thời gian đó cũng là lúc mà James đã gặp cô Kim Hwang. Cô Kim rất là nhiệt tình và sẵn sàng giúp đỡ tất cả những học sinh mà bên mảng ngành kế toán. Và James cảm thấy rất là happy khi mà gặp cô, nên James muốn góp một phần công sức của mình vào cái CPA, và thế là James trở thành CPA Ambassador. Sau khi tốt nghiệp thì James tham gia với công ty H&R Block. Đây là một công ty chuyên về tax accounting, personal tax accounting, cộng với lại một số loại hình khác. Thì mới đầu James sau khi tốt nghiệp, James cũng chưa tham gia với khóa CPA ngay lập tức, tại vì thời gian đó cũng chưa có phải là thời gian tốt với James. James muốn dành nhiều thời gian hơn để mà phát triển về career, vững hơn trong công việc, vân vân. Nhưng mà sau một thời gian thì hiện tại thì James cảm thấy là đây là cái lúc rất là quan trọng để mà mình bắt đầu khóa CPA này. James cũng mới chỉ bắt đầu CPA không lâu. Hồi James bắt đầu vào semester 1 của 2021. Nghĩa là James mới học được một môn thôi, đó là môn Financial Reporting. Thì cảm nhận đầu tiên của khi mà bắt đầu học CPA thì cảm thấy khóa CPA nó là một cái commitment. Bạn phải cần thực sự bỏ ra những cái thời gian, bỏ ra công sức để mà theo đuổi nó, và cái thành quả nhận lại được thì James cảm thấy nó rất là xứng đáng. Cái khóa đó không chỉ là liên quan về kiến thức mà về kế toán không, nhưng mà nó là có thêm những thông tin về liên quan tới management, những cái hướng mà cho accountant phát triển trong tương lai, và nó luyện cho những cái skill cần thiết khi mà bạn làm trong môi trường liên quan tới kế toán hoặc là liên quan tới doanh nghiệp business. Một trong những lý do ngoài ra mà James muốn tham gia với khóa CPA nữa là vì CPA có chi nhánh rất là nhiều trên thế giới, và đặc biệt là có ở Việt Nam. Thì khi mà một trong những kế hoạch của James có khả năng là mình sẽ trở về Việt Nam để mà mình phát triển business sau này. Và đồng thời thì nếu như mà có thể thì James có thể về Việt Nam và vẫn tiếp tục được cái khóa CPA của mình một khi mà mình đã bắt đầu ở bên Úc. Nó rất là flexible, bởi vậy nên James mới muốn tham gia với khóa CPA để mà mình có nhiều cái option, nhiều cái lựa chọn. Ngoài ra thì không biết là bên các bạn có câu hỏi gì thì các bạn cứ liên hệ với James, sẵn sàng trả lời. Các bạn có thể hỏi James bằng tiếng Anh hoặc tiếng Việt, James có thể trả lời được. Xin tiếp theo là nhường lời lại cho bên chị Natalie của bên S&W Consulting Group. Ok, cảm ơn phần chia sẻ của Tran ha. Hy vọng là tới phần Q&A thì các bạn sẽ có cơ hội hỏi thêm với Tran về những cơ hội cũng như là cách kiếm việc ở bên Úc này như thế nào. Thì tiếp theo sẽ tới phần chia sẻ của anh Việt Ngô ha. Thì không biết là anh Việt có ở đó không ha. Thì hiện tại anh Việt Ngô như hồi nãy Natalie có nói thì anh Việt hiện tại đang làm ở Việt Nam, và anh cũng đã từng làm ở một trong những Big Four ở Young, và hiện tại thì anh đang làm ở công ty B Financial với chức vụ là Head of Operational Risk Management and Internal Control. Thì trong bài chia sẻ của anh Việt, bởi vì anh đã tốt nghiệp hoàn thành CPA Australia vào năm 2018 rồi, cho nên anh sẽ có nhiều chia sẻ hơn về sự thay đổi trong sự nghiệp của mình trước và sau khi có CPA, và lý do vì sao anh chọn CPA. Thì Natalie nhường spotlight lại cho anh Việt ha. Hello. Ok, chào mọi người. Mọi người nghe rõ mình nói không nhỉ?
Nghe rõ. Chào mọi người nhé. Mình tự giới thiệu là mình là Việt Ngô. Hiện tại thì như bạn Natalie còn nói thì mình sẽ chia sẻ qua một chút về cái quá trình nghề nghiệp của mình. Thì mình đi làm được đến đây là từ năm 2011 đến bây giờ là 11 năm 11 rồi. Thì mình có 4 năm đầu tiên làm ở Ernst Young Việt Nam. 3 năm tiếp theo thì mình là team leader của team ở trong khối kiểm toán nội bộ của ngân hàng thương mại cổ phần quân đội MD Bank. Và hiện tại thì mình đang làm việc trong một dự án là dự án hợp tác giữa VP Bank và ứng dụng gọi CPA để vận hành và triển khai ứng dụng ngân hàng số Click. Thì mình là đứng đầu phụ trách mảng quản trị rủi ro hoạt động và kiểm soát nội bộ. Nói thế cho công việc tiếng Việt cho các bạn dễ hình dung về cái công việc của mình hiện tại. Thì đối với chương trình CPA và trong cái phạm vi của buổi hôm nay thì mình sẽ chia sẻ ba cái topic sau. Thứ nhất là tại sao mà mình lại theo học cái chương trình CPA này, thì các bạn có thể nhìn cái logo của CPA, các bạn có thể thấy một cái cụm từ nó rất là miêu tả rất là ngắn gọn xúc tích cái ý nghĩa của CPA là be heard, be recognized, tức là các bạn được người khác lắng nghe và các bạn được người khác ghi nhận. Cái chứng chỉ CPA ấy, đối với mình thì là một cái chứng nhận một cách chuyên nghiệp về nghề nghiệp, về kiến thức, về mức độ minh bạch trong cái cụm từ chuyên ngành dùng là integrity ấy, và cái mức độ hoàn thiện cao nhất đối với cả đạo đức và các cái chuẩn mực công việc. Đối với mình ấy, thì CPA là cái cách tốt nhất để mình bổ trợ cái kiến thức phục vụ cho công việc của mình, và mình là làm chuyên về kiểm toán, quản trị rủi ro, kiểm soát nội bộ, thì đối với mình là chương trình CPA rất là phù hợp. Ngoài ra thì khi mà mình lúc mà mình bắt đầu học CPA, mình không nhớ chính xác thời gian là 2012, 2013 gì đấy, thì lúc đấy cũng có hai sự lựa chọn. Rất nhiều bạn xung quanh mình học ACCA. Còn tại sao mình chọn học CPA? Vì mình nhìn cái cấu trúc và cái cách tổ chức học của CPA mình cảm thấy mình hứng thú hơn. Nghĩa là tài liệu của CPA là luôn luôn được cập nhật qua các năm, luôn luôn cập nhật liên tục cho những kiến thức mới nhất. Còn nói thật là hồi đấy học ACCA thấy một số bạn còn ra khoản photo để photo tài liệu để học. Mình hỏi cái tài liệu mà photo ấy thì là được xuất bản từ năm nào, được cập nhật không, thì các bạn bảo là cứ học cái này đi chi thôi. Mình bảo đấy thì mình cũng không cảm thấy thoải mái, bởi mình muốn là cái gì mình muốn cập nhật nhất. Rồi một cái nữa là ngay từ lúc mình bắt đầu cách đây 6-7 năm gì đấy, thì CPA đã cho mình một cái việc là rất là linh hoạt trong việc sắp xếp thời gian các khóa học và các khóa thi của mình. Và cái công cụ học online của CPA nó rất là mạnh. Mình biết là từ lúc mình học nữa mạnh rồi, bây giờ chắc là bên CPA cũng sẽ nâng cấp thêm một cái mức độ nữa để cho cái công cụ học online của CPA nó phù hợp với tình hình bây giờ. Và ngoài ra ở CPA mình thấy là chương trình không chỉ là mang lại những kiến thức về lý thuyết rất là chắc chắn, mà có rất nhiều cái liên hệ trực tiếp đến thực tế của mình hàng ngày mà gặp, và mình có thể gần như là vận dụng ngay trong cái công việc hàng ngày của mình. Mà mình nhắc đến đấy, nó thể hiện rõ nhất ở cái môn cuối cùng mà nãy mà chị Kim có sâu lên, cái môn compulsory là cái môn Global Strategic and Leadership. Lúc đầu thì khi chưa học thì mọi người nói là cái này khó, cái này như là như kia, nhưng mà khi mà mình học mình thấy nó lại là môn thú vị nhất mà mình cảm thấy là mình được học trong toàn bộ chương trình. Và lúc mà châu Covid ấy, thì mỗi khi gần đến ngày thi thì bên văn phòng CPA ở Hà Nội cũng như là Hồ Chí Minh tổ chức những cái buổi mà revision rất là hay. Họ mời những diễn giả là những người đã pass CPA đến chia sẻ kinh nghiệm thi và chia sẻ những thắc mắc của những cái người học đối với cái môn đấy. Thì mình thấy rất là hữu ích trong cái quá trình mà mình tham gia những cái buổi revision đấy, mà gần như là mình tham gia hầu như là mình không bỏ một cái buổi revision nào. Và gần đây thì CPA có offer thêm cho người học những cái lựa chọn như các khóa micro credential. Mình thấy là lượng kiến thức ở đấy rất phong phú, rất bổ ích, rất thực tế. Và mình trong cuối năm ngoái và đầu năm mình có tham gia, mình học luôn 2 khóa về data analytics và data interpretation and visualization ấy. Tuyệt vời luôn, lượng kiến thức mặc dù là quảng cáo là chỉ là 20 giờ học, nhưng mà lượng kiến thức rất nhiều.
rất bổ ích và là rất phong phú và nó sát sườn với những cái thực tế mình làm luôn. Thì đối với các bạn thì các bạn sẽ câu hỏi là đối với một người đi làm rồi thì làm nào để cân bằng được giữa thời gian học và thời gian làm. Thì mình cũng chia sẻ kinh nghiệm bản thân của mình thôi, là gần như các buổi tối là mình dành cho CPA, tạm thời gác lại những cái thú vui khác để dành cho CPA thôi. Và một vấn đề nữa là khi mà những người, đặc biệt là những bạn có gia đình ấy, thì cái thời gian học nó lại càng bị hạn hẹp hơn. Thì như vậy mình sẽ phải tự bản thân mình tìm ra những cái phương pháp học như thế nào để cho nó phù hợp. Đối với các bạn mà học những cái trường trong nước ấy, thì cũng chắc là mình nghĩ cái phương pháp học thì từ hồi mình đến bây giờ là somehow nó cũng sẽ thay đổi ít nhiều rồi, nhưng mà đối với CPA các bạn sẽ phải tự các bạn tìm được một cách học có hiệu quả nhất. Đối với mình thì cách học của mình có một số cái tip, ví dụ như là scanning, pinning này, key point, highlight. Thì mình luôn luôn học CPA thì cái vật mình luôn mang theo là hai cái bút, một cái bút viết là một cái bút highlight. Mình khi có bất cứ một cái gì mình luôn ghi lại những cái đấy để mình có thể mình nhớ được những cái keyword đấy, mà mình tìm được những kiến thức liên quan. Đó là những cái tip của mình học. Còn ngoài ra có một số môn của CPA nó trang bị kiến thức nền tảng tương đối là chắc chắn ấy, thì các bạn phải chú ý một số cái như là Advanced Taxation là một cái môn mà rất nhiều học viên cảm thấy nó khó khăn. Mình cũng cảm thấy nó rất là khó khăn, với là môn mà kiến thức nặng nhất. Thì nó không biết là bây giờ chương trình có cơ cấu hay không, nhưng mà hồi mình học là 2 cuốn sách rất là dày. Nhưng mà may sao mình quá trình mình học, mình revise, review, mình đi các buổi revision thì mình pass ngay lần đầu tiên. Ngoài ra thì cái môn Financial Accounting Reporting thì là cái môn thuần về chuẩn mực kế toán kiểm toán rồi. Thì những bạn nào mà có nền tảng học chuyên ngành kế toán kiểm toán thì mình sẽ ok. Còn đối với mình là mình học đại học là mình không là phải là chuyên ngành về kế toán kiểm toán, mà mình học về ngành kinh tế cơ, thì mình sẽ thấy học cái đấy nó khó khăn hơn một chút. Nhưng mà bạn cứ bám sát theo giáo trình và bạn luyện tập, bạn ôn luyện nhiều thì mình nghĩ là cái đấy nó không phải vấn đề gì với các bạn. Thì sau khi hoàn thành chứng chỉ CPA thì mình thấy là nó có tác động trực tiếp đến cái công việc của mình. Thì mình cũng chia sẻ về một số cái của một cái gọi là cái career milestone của mình. Thì trước khi mình học CPA ấy, thì mình chỉ là một level start thôi. Thì sau khi mà lúc mà mình chưa tốt nghiệp CPA, mình còn đang học cái môn professional ấy, thực ra thì mình cũng đã được trang bị kiến thức nền tảng tương đối. Thì mình cũng may mắn và mình cũng có cơ hội được trải nghiệm lên cái mức gọi là manager level, bởi vì những cái gì mình show ra trong buổi phỏng vấn ấy là cái kinh nghiệm mình đã làm việc, là kiến thức là CPA trang bị cho mình, phù hợp với những cái gì mà người tuyển dụng lao động cần tìm của một manager. Và bên cạnh cái việc là knowledge của mình ấy, thì mình sẽ nâng cái tầm knowledge của mình lên, từ basic của mình lên enhanced knowledge. Và một cái nữa mình thấy rất hay là CPA trang bị cho mình cái phương pháp để mình làm việc, mình tiếp nhận thông tin, để mình nâng cao cái kinh nghiệm, kiến thức của bản thân mình. Và khi mà có CPA ấy, thì các bạn sẽ dễ dàng tìm những công việc tốt hơn, mức thu nhập tốt hơn, cái đấy là điều chắc chắn. Và khi mà có CPA thì mình sẽ tự tin mình trao đổi với những cái đối tượng khách hàng của mình. Mình đã là manager level thì mình sẽ phải communicate nhiều hơn. Và khi mà mình communicate nhiều hơn thì mình sẽ phải có những cái nền tảng của mình rất chắc chắn, thì mình có thể nói chuyện và mình thuyết phục được khách hàng được. Và một cái cuối cùng nữa là sau khi có CPA thì mình cảm thấy là mình năng động hơn đối với tất cả các cái thay đổi liên quan đến công việc, nghề nghiệp, những cái liên quan đến bối cảnh của doanh nghiệp, của nền kinh tế. Những cái đấy thì mình có thể bây giờ mình nói hơi trí tuệ các bạn, nhưng mà các bạn cứ học đi, các bạn sẽ cảm thấy được nó là những cái gì, là các bạn sẽ được cảm thấy better every day, các bạn sẽ cảm thấy tốt hơn hàng từng ngày. Đó là những cái mà mình chia sẻ, và mình khuyên các bạn là hãy bắt đầu chương trình CPA Australia càng sớm càng tốt. Hãy cố gắng tranh thủ tận dụng tất cả những thời gian các bạn có. Bạn càng hoàn thành sớm thì bạn sẽ càng có nhiều cơ hội trong tương lai hơn. Mình xin hết. Xin cảm ơn ban tổ chức ạ.
Cảm ơn phần chia sẻ của anh Việt ha. Thì các bạn có hiểu rõ hơn về lý do vì sao anh chọn CPA cũng như là những cái lợi ích trước khi cũng như là sau khi anh có được CPA thì ảnh hưởng tới công việc của mình như thế nào. Hiện tại thì đã xong phần chia sẻ của ba speaker ngày hôm nay, thì Natalie sẽ chuyển tới phần Q&A question ha, Q&A session ha. Thì Natalie thấy là các bạn có để nhiều câu hỏi trong chatbox, thì Natalie sẽ đi one by one ha. Phần nào mà liên quan tới CPA hoặc là cần sự trợ giúp của cô Kim và Ella thì Natalie sẽ mời hai cô nói bằng tiếng Anh, còn phần còn lại cho anh James với là anh Việt thì các bạn cứ thoải mái nói tiếng Việt ha. Hi Kim and Ella, I just tell the audience in the Q&A session if I have any question relating to CPA, and I will call your name, Kim or Ella, and then you can support in the CPA questions. Yes, that's fine. Yeah, that's fine. But I will not be able to understand Vietnamese. You have to translate to English. Sure, I will. Yeah, don't worry. I will. Yeah, okay. Natalie đi tới câu đầu tiên ha. Của bạn Chris Nguyễn. James và anh Việt thấy sinh viên kế toán vừa ra trường, nếu trong trường hợp cho phép thì mình nên chọn làm trong agency, dịch vụ kế toán thuế, hay nên làm trong phòng ban kế toán của một doanh nghiệp? Câu này thì hỏi cả anh James và Việt luôn, thì xin mời anh James có phần chia sẻ của mình trước ha. James ơi. Dạ vâng, cảm ơn chị Natalie. Theo James thấy thì cái việc bạn muốn theo hướng corporate hoặc là bạn muốn theo hướng agency thì cả hai hướng đều là những hướng khá là khác nhau trong cái lựa chọn của mình, và có thể là ví dụ như theo agency như hướng hiện tại của James đang muốn, thì James sẽ muốn sau này mình sẽ mở cái business riêng của mình liên quan tới accounting service hoặc là business service. Thì đó là khi mà bạn muốn start up hoặc là bạn muốn làm theo hướng riêng của mình. Mà tuy nhiên thì một số bạn lại vẫn có thể là theo hướng corporate để mà làm theo những cái chuyên môn. Bạn có thể là bắt đầu bằng account receivable, account payable, move up dần lên theo cái corporate ladder để mà trở thành CFO hoặc là thậm chí là CEO. Và James thì thấy có rất là nhiều CEO, CFO họ đều có liên quan đến cái accounting background để mà họ có thể lên được tới cái vị trí đó. Thì cái việc mà bắt đầu cái CPA đều rất là quan trọng cho với cả hai hướng của mình. Khi mà bạn muốn trở thành một cái corporate leader hoặc là bạn có thể muốn làm thành startup thì cả hai hướng đều rất là quan trọng. Vâng, James xin hết ạ. Ok, cảm ơn James ha. Không biết là anh Việt có chia sẻ như thế nào cho câu hỏi của bạn Chris Nguyễn không ha? Về cái định hướng đấy thì về quan điểm của mình thấy là định hướng nào cũng ổn, bởi vì thực ra thì nếu mà chia sẻ là agency hay là doanh nghiệp thì nó cũng hơi chung chung, nhưng mà đối với bản thân mình đánh giá nhé, agency thì các bạn sẽ có thể làm khách hàng nọ khách hàng kia, lĩnh vực này lĩnh vực kia. Còn đối với làm về phòng ban kế toán doanh nghiệp ấy thì bạn sẽ làm specific về một phần nhất định, sau đấy bạn sẽ dần dần bạn mở rộng ra. Cái đấy thì căn cứ vào theo định hướng của bạn. Nếu mà bạn muốn làm đa dạng thì bạn làm agency, còn bạn muốn làm về chuyên môn một phần gì đấy như kiểu AI, AP hay là fixed asset hay là các cái liên quan đến bảng cân đối thì bạn phải làm một phòng kế toán doanh nghiệp. Đấy tùy định hướng của bạn thôi. Ok, cảm ơn phần chia sẻ của anh James và Việt ha. Thì như Natalie được biết, bởi vì Natalie cũng có background về kế toán ha, thì Natalie muốn chia sẻ thêm một ít về câu hỏi của bạn Chris Nguyễn ha. Thì đúng như anh Việt có nói thì tùy vào cái hướng của mình muốn đi mà mình có thể làm trong agency, mà thường ở đây thì họ ở Úc thì họ hay gọi là accounting firm. Thì accounting firm họ làm rất là nhiều client khác nhau, cho nên đối với những bạn mà muốn làm accounting firm, tức là mỗi ngày các bạn sẽ được tiếp xúc với những cái case study khác nhau, những cái background của client khác nhau, và mình sẽ linh động hơn.
Còn đối với một phòng ban kế toán thì thường gọi là accounting department của một công ty nào đó thì cái công việc nó ổn định hơn, bởi vì bạn sẽ làm việc với doanh nghiệp đó riêng thôi chứ không có đa dạng giống như là accounting firm. Thì có một vài ý như vậy cũng như chia sẻ của Tran và anh Việt, thì mong là Chris Nguyễn có thể định hướng được là mình nên apply cho công ty nào sau này ha. Next question. I think this one relating to CPA, so I can read the question again, and Kim or Ella, you can answer the question. I saw Kim reply, but hopefully you can explain more details in the question. The question is, how many hours per day should I study CPA? The second question is, should I study CPA when I have job in related field or right after I graduate? So Kim, can you help with this question? Yes, definitely. So my advice is you have to spend at least 15 to 20 hours per week per subject. Now, as to when to start the CPA program, really, I would say the quicker the better. You don't really need to have work to start the program, because a lot of employers will look at it positively if you start the program first. You know, some people might take 6 months to get a job, you know, so rather than wasting their time, they should be starting the CPA program. You know, of course, the other question is don't have a relevant work experience. You should strive to get experience in, like what James mentioned. Maybe you start off at accounts receivable, accounts payable, or a junior, and then move up, you know, to the role of assistant accountant. You know? Yeah. Is that okay? Yeah. Thank you for your answer, and hopefully it's answered audience questions. I will move to the next questions. It should be for Viet. Anh Việt ơi, có một bạn có hỏi riêng anh là dạ anh Việt cho em hỏi là em có định hướng làm mảng analysis thì bằng CPA có hỗ trợ gì cho công việc này không? Bởi vì em đang học kiểm toán. Ok, mình sẽ trả lời luôn, bởi vì cái data analysis bây giờ hoặc là cái business intelligence BI nó là bây giờ nó một cái chức năng mà doanh nghiệp nào cũng đang hết sức cần phục vụ cho hoạt động kinh doanh. Thì mình xin nói luôn là bạn nên học CPA nhé, bởi vì khi mà bạn nhìn vào những con số, nhìn vào data, thì sau khi hoàn thành CPA sẽ cung cấp cho bạn một cái kiến thức và một cái cách nhìn để làm ra mình nhìn được một cái data nó phù hợp, và mình đưa ra những cái analysis mà nó valuable và nó hỗ trợ những người decision maker, những người lãnh đạo của công ty ra quyết định. Thì thực ra mình làm trong ngành banh thì cái analytics của banh thì nó rất mạnh rồi, thì mình chia sẻ là mình cũng đã gặp những bạn là chỉ có thuần về analytics, và những bạn đã analytics nhưng mà đã học thêm những cái chứng chỉ về kinh tế hoặc kế toán kiểm toán, thì mình thấy luôn luôn các cái tư duy của bạn analytics mà được trang bị thêm những cái tư duy về kế toán kiểm toán đấy, thì cái đầu óc của các bạn ấy sẽ tốt hơn những cái bạn chỉ thuần về analytics, và các bạn ấy hiểu cái mình muốn là gì, cái mà mình đầu vào và mình đầu ra mình cần những cái gì, các bạn hiểu cái ý mình muốn. Ví dụ mình trao đổi với bạn, có thể bạn hiểu rất nhanh như thế này, nó cần đầu ra cần như thế này, cần dashboard, cần report, hay là cần phân tích chuyên sâu lâu chart như thế nào, thì các bạn sẽ hiểu rất dễ, là hiểu rất là chi tiết. Còn nếu mà bạn muốn biết analytics như thế nào mà CPA có thể dạy các bạn, bạn có thể start ngay cái khóa Micro Credential Data Analytics. Cái khóa đấy mình cũng vừa mới học xong, nó rất là bổ ích và phục vụ trực tiếp cho công việc của bạn. Thì lúc đấy bạn sẽ hiểu là CPA nó sẽ trang bị cho bạn được kiến thức như thế nào để bạn có thể bổ trợ với công việc của bạn. Ok, cảm ơn anh Việt ha. Thì Natalie nghĩ là không chỉ mảng analytics không, mà có những mảng ví dụ như là tax accountant, hoặc là những mảng thiên về như là digital accounting, thì những bạn mà thiên hướng muốn chọn một chuyên ngành riêng của mình mà có những môn trong CPA thì nó sẽ hỗ trợ cho các bạn sau này. Natalie đi tới câu hỏi tiếp theo ha. Thì câu này chắc là Natalie nghĩ là anh Việt có thể trả lời, bởi vì anh cũng tham gia chương trình CPA lâu hơn mọi người á. Có bạn Sơn hỏi là cho em hỏi là điểm CPA tính theo thang điểm kiểu dạng 4 hoặc 10, hay chỉ chuẩn bị, hay
hay là chỉ cần pass qua môn là được? Và nếu tính thang điểm thì điểm CPA có ảnh hưởng đến xin việc không? Em cảm ơn. Thì không biết là anh Việt có thể chia sẻ câu hỏi này cho bạn Sơn được không? Ok, mình chia sẻ luôn nha bạn nhé. CPA không tính thang điểm 4 hay 10 như học tín chỉ đại học ở Việt Nam, mà chỉ có hai mức là pass và không pass thôi. Thì cách tính điểm của CPA là tính điểm dựa trên score scale. Bạn nào mà thi IELTS thì cũng đã biết cái cách tính điểm trên score scale như nào rồi. Tức là đúng được bao nhiêu câu thì sẽ là mức điểm như thế này. Còn cái cách tính điểm cụ thể đối với từng subject ấy, thì các bạn có thể khi bạn mở một cái giáo trình CPA một môn học bất kỳ thì nó đã có cái web cho các bạn, web giữa các cái chương của các cái môn học đấy rồi, thì nó sẽ cái bộ đề nó sẽ ra được cái số lượng câu hỏi kiến thức tương đương với cần của web đấy, và cách tính điểm nó cũng sẽ tương tự như thế. Và sau khi bạn pass một môn ấy thì bạn sẽ nhận được kết quả là pass. Ngoài ra thì CPA có thêm một số cái ngưỡng gọi là, ví dụ bạn pass điểm cao sẽ có credit này, distinction hoặc là high distinction. Nhưng cái đấy tiệu chung lại thì khi mà bạn cầm một chứng chỉ CPA thì không ai hỏi là bạn môn này môn kia bạn được đến đâu, mà bạn chỉ có một cái quan trọng nhất là bạn đã sở hữu CPA, thế thôi. Ok, cảm ơn anh Việt. Thì giống như anh Việt có chia sẻ là thang điểm CPA thì không có 4 hoặc 10 hoặc 9, 8, nhưng mà nó có có kiểu tính score scale giống như là IELTS hoặc PTE á. Thì dĩ nhiên là khi bạn đã tham gia chương trình CPA thì mình nên cố gắng dành thời gian để mình được điểm pass cho các môn trong CPA ha. Natalie đi tới câu hỏi tiếp theo ha. Dạ, ngành em học là quản trị kinh doanh nhưng em muốn làm công việc liên quan đến finance thì có nên học song song CPA không? Em nghĩ câu này cũng dành cho anh Việt nhiều hơn bởi vì anh có background làm auditor finance hơn. Thì không biết là anh Việt có thể chia sẻ câu hỏi này cho bạn Giang được không ạ? Ok, thì câu trả lời đương nhiên là có rồi, bởi vì mình là một người đã học xong rồi và mình cũng đã trải nghiệm rồi. Thì khi bạn học quản trị kinh doanh ấy thì mình đang chưa rõ là bạn học ở trường nào và cái cấu trúc các môn học của các bạn như thế nào, nhưng mà tiệu chung với nếu mà học về quản trị kinh doanh ấy, thì CPA cũng cung cấp một cái kiến thức rất tốt về quản trị kinh doanh. Khi mà mình so sánh chương trình ACCA và CPA ấy, thì ACCA mình cảm giác nó nặng về lý thuyết hơn, còn CPA thì mình được học thêm rất nhiều thứ về leadership, về management. Đặc biệt là mình có một môn về strategic leadership. Môn đấy thì phục vụ rất tuyệt vời cho các bạn nào muốn start up, muốn làm CEO hoặc là làm những cái quản trị kinh doanh. Thì mình nghĩ là các bạn cứ nên tìm hiểu và bạn nên thử. Thì ngoài cái môn đấy là môn cuối cùng, thì trong cái quá trình cái môn đấy thì CPA cung cấp rất nhiều các cái môn nền tảng để bổ trợ cho cái việc mà bạn làm quản trị kinh doanh. Bạn làm quản trị kinh doanh thì bạn phải biết về những cái chỉ số tài chính như thế nào, thì bạn phải có financial accounting này đấy, rồi là bạn muốn biết vận hành của doanh nghiệp thế nào sẽ có CPA có một cái môn là current business contract, thì mình không nhớ chính xác tên môn đấy, thì cũng là một cái practice rất là tốt để cho các bạn làm quản trị kinh doanh. Các bạn có thể, đấy là những cái case study rất tốt, bạn có thể vận dụng, bạn suy nghĩ, bạn tư duy, mình áp dụng thực tế cho cái công việc trong hàng ngày của bạn trong doanh nghiệp như nào. Dạ anh ơi, em hỏi một câu follow up được không ạ? Mời em. Dạ, thật ra ý của em ở đây là em muốn học CPA bởi vì thực ra em muốn đi làm ngành finance, nhưng mà bản thân em cảm thấy em start ở trường đại học với cái bằng đại học về ngành quản trị kinh doanh là sợ nó không có đủ cạnh tranh với những cái bạn khác có cái base nó đúng với ngành finance hoặc là accounting hơn em, thì em tìm đến CPA như một giải pháp. Với lại thực sự em cũng cảm thấy chương trình CPA nó khá là hay và nó gần. Thì cho em hỏi là mình có thể sử dụng cái khóa học cũng như là cái bằng CPA để nó củng cố cho cái phần mà em còn thiếu này không ạ? Được các bạn, hoàn toàn được. Anh cũng chia sẻ, anh cũng không phải nền tảng background đại học là học về kế toán, kiểm toán hay là tài chính đâu, anh học ngành kinh tế cơ. Thì anh nghĩ là em cũng như anh thôi. Cái lúc mà anh cũng mới chuẩn bị tốt nghiệp ra trường, anh rất là băn khoăn khi là anh start một cái ngành. Hồi đấy anh là làm intern, khóa intern ở EY Việt Nam, thì nhìn vào các bạn xung quanh toàn là background kế toán, kiểm toán, tài chính, ngân hàng, mình học kinh tế, mình cảm thấy mình có bị ngợp không.
Lúc đầu là mình cũng cảm thấy là mình cũng tương đối bị ngợp, nhưng mà sau khi mà mình được đi làm, được on job training, mình đi làm việc về vận dụng thực tế, rồi mình tham gia chương trình CPA, mình cũng cung cấp được cung cấp những kiến thức mà mình bổ trợ cho cái việc mình làm ấy. Thì anh nghĩ là mình sau một thời gian này, anh nghĩ là mình cũng không hề thua kém với các bạn được học chuyên ngành, và thậm chí là sau này mình có CPA ấy, mình còn có nhiều lợi thế hơn so với các bạn mà không có CPA. Thì em cứ mạnh dạn mà bắt đầu đi, bắt đầu càng sớm càng tốt, thì mình sẽ có lợi, ngày càng có lợi thế khi mà mình càng cứ pass dần từng môn nữa, sẽ là một cái nấc thang cho mình để mình cảm thấy là mình sẽ tự tin hơn. Dạ em follow up thêm một câu nữa không ạ? Bởi vì hồi xưa là em có đọc một cái chia sẻ của một cái anh đó về cái ngành CPA, về cái tấm bằng CPA, là anh đó ảnh có chia sẻ là mình nên đi làm rồi hẳn bắt đầu học CPA, bởi vì tới lúc đó mình mới có cơ hội mình hiểu được là cái mục đích của mình khi đi học CPA là gì, và cũng như là có cái không gian để ứng dụng nó vào, xong rồi mình reflect lại với bản thân là xem như vậy đã đúng chưa, rồi pass hay không pass thì đó cũng là một bài học. Thì anh nghĩ sao thì việc em đi học CPA ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường thì nó có lợi hay là không có lợi, với cả là nếu như mà thị trường kiểu như là có nhiều người bên Việt Nam bây giờ thực ra cũng có nhiều người họ đã có cái bằng CPA level 1 rồi, thành ra một số nhà tuyển dụng họ cảm thấy là có CPA level 1 nó không có còn là một vấn đề kiểu như hay ho quá nữa, thì làm sao để nói với nhà tuyển dụng là mình competitive hơn những bạn khác ạ? Theo anh nghĩ nhá, cái việc bắt đầu sớm hay muộn nó sẽ do cái định hướng nghề nghiệp của em, khi mà em xác định được là em định hướng như thế nào. Như bản thân anh là khi anh chia sẻ kinh nghiệm của bản thân là khi anh năm thứ tư anh cũng vẫn đang rất băn khoăn anh làm ngành gì, anh nghề gì, anh rất là chưa rõ ràng. Nhưng mà đối với một số bạn của anh ấy, các bạn ấy rõ ràng các bạn sẽ làm kiểm toán, kế toán, các bạn đã start ngay cái việc học ACCA hoặc CPA ngay từ trên ghế đại học ấy, thì cái thời gian các bạn ấy hoàn thiện nó sẽ rút ngắn hơn. Và khi mà em còn đang đi học ấy thì em học thêm một chương trình nữa, anh thấy nó sẽ ổn hơn cái việc là em đi làm rồi em đi làm công việc. Bây giờ nhiều công việc rất là mệt mỏi, kéo dài tối nhiều thời gian, thậm chí 7-8 giờ 9 giờ mới về đến nhà. Lúc đấy là mình cũng mệt rồi, mình cũng không thể dành nhiều thời gian để mình học được. Thì anh nghĩ là nếu mà em định hướng rõ ràng là em làm ngành finance, ngành accounting, auditing, hoặc là làm liên quan đến các cái thứ liên quan đến số liệu, tài chính, kế toán, kiểm toán đấy, thì anh nghĩ là em start CPA càng sớm càng tốt. Còn cái việc mà anh chưa rõ là em nhắc đến cái CPA level 1 là như thế nào, vì đối với ACCA CPA thì chỉ có là thành viên chính thức hay không chính thức, nhưng mà sửa lại chỉ có CFA thì mới có là level 1, level 2, level 3. CFA thì nó là liên quan đến phân tích tài chính và đầu tư, có những mảng bạn làm về đầu tư hoặc là các công cụ tài chính phái sinh, thì cái đấy thì nó là liên quan hơn. Dạ vâng, em cảm ơn những trao đổi của anh ạ. Ok. Ok, cảm ơn bạn Giang có những câu hỏi rất là chi tiết cho anh Việt ha. Hy vọng thì những câu trả lời của anh Việt đã giúp phần nào cho Giang định hướng là quản trị kinh doanh và finance liên quan như thế nào và nên học CPA ra sao. Tiếp theo thì Natalie đọc câu hỏi của bạn Lâm Thi Ngô ha. Thì câu hỏi này có hai phần. Phần thứ nhất thì chắc dành cho cả anh Việt và James luôn. Thì có những cộng đồng hỗ trợ về CPA nào ở Úc và Việt Nam không? Thì anh Việt có thể trả lời những cái cộng đồng hỗ trợ về CPA ở Việt Nam, còn anh James thì sẽ nói về CPA ở Úc thì có những hỗ trợ nào cho các bạn ngoài những cái giáo trình học ha. Thì anh James có thể start trước được không? Hello James. Hello James. Dạ vâng, dạ hello chị. Dạ về những cái mà phần hỗ trợ của CPA ở Úc thì chắc James xin phép nhường lời lại cho cô Kim, tại vì cô Kim sẽ là biết nhiều hơn về những cái hỗ trợ ở Úc, và bản thân cô Kim cũng ở Sydney thì những cái hỗ trợ đó sẽ dễ dàng tiếp cận hơn. Còn bản thân James thì James cũng được nhận từ những cái resources của CPA, chủ yếu là online.
những cái study group, rồi những cái webinars này kia vân vân liên quan tới CPA, thì James cảm thấy những cái đó rất là hữu ích. Ok, cảm ơn Tran. Không biết là anh Việt ở chương trình ở CPA Việt Nam thì không biết là có chia sẻ như thế nào cho câu hỏi này không ha? Đối với cộng đồng hỗ trợ việc học CPA Úc ở Việt Nam ấy, thì mình thấy ở Hà Nội, văn phòng Hà Nội CPA ở CPA Úc ở Việt Nam ấy, các bạn có một cái rất là hay là khi mà các học viên hoàn thành việc đăng ký một môn ấy, các bạn sẽ gửi email ra là share cái danh sách những người trong cùng kỳ ấy, học cùng cái môn đấy, và các bạn có thể tự contact với nhau để thành lập một cái group study. Ngoài ra thì các bạn có thể lên văn phòng CPA vào những buổi revision, các bạn cũng có cơ hội gặp được nhiều anh chị cùng học cái môn đấy trong kỳ. Các bạn cũng có thể mở rộng cái networking, các bạn có thể trao đổi kiến thức CPA qua đó nữa. Ngoài ra thì còn một số cái group như kiểu các bạn mà rủ nhau đi học cùng một kỳ thì các bạn cũng có thể tạo thành những cái study group của các bạn. Cái đấy thì nó rất là đa dạng và CPA cũng hỗ trợ tối đa để mình networking học viên với nhau. Thì cái đấy mình nhớ là kỳ nào mình học mình cũng share lại cái thông tin đấy, và cái group đấy nó cũng tương đối nhiều thành viên, chủ yếu là các bạn có sắp xếp được mà gặp offline hoặc là online như thế nào là do các bạn tự tổ chức thôi. Ok, cảm ơn anh Việt ha, cảm ơn ha. Thì chắc Natalie xin mời cô Kim sẽ chia sẻ nhiều hơn về câu hỏi này và câu hỏi tiếp theo. Hi Kim, I need you again. Hello Kim. Yes, yes. Yeah, I have a question from Lam, and she asked whether CPA in Australia or Vietnam have any support, the additional support for students. In Vietnam, I'm sure there is. So we have both Hanoi office and Ho Chi Minh office. So, Yeah, and the other thing I would suggest is for them to form their own study group, because when they register, they can tick a box, say that they're interested in study group, and then they can organize. We can give them contact details of people who's studying the CPA program in Vietnam. But I know for certain in Australia, also the same, like for example, I'm not sure whether James took part or not. I know quite a lot of students come into the CPA study group, organized by the young professionals. And not only that, as I mentioned, while they're studying, all the students will get access to knowledge equity materials. So that is the support given to them. Okay, yeah. And also library, library. So I'm sure if they go to the Hanoi and Ho Chi Minh office, there might be a small library, if they want additional resources. But the CPA program module is very, very sufficient. If you follow all the, guide and then use the knowledge equity materials, and if they have any problem, they can also consult a CPA expert in the subject. Okay, that's good. Through my online learning, yes. Yeah. Okay, thanks, Kim. Hopefully it answered the question for Lam. And the next question, I think, Kim, you can have to answer as well. We asked, she knows some certification relating to accounting like ACA, CA, or CFA. Are there any difference between CPA and those certifications? Yes, there would be very different how you qualify and get that certification. All right, I know a lot of Vietnamese students, they do two. They also do CPA, they also do CFA, particularly if they are in the finance area. But I just have to let the students know CFA is quite tough. I don't know whether Viet can concur with me or not. I know students that only do 1 or 2 level, they didn't finish. Then they say they want a destination. They end up just finishing off the CPA program. With the CPA, as we had mentioned, you can also get promoted to reach manager level.
Of course, if you are in investment banking, etc., probably it's good to also have the CFA qualification. Okay. Does that Thank you. answer the student? Yeah, I Natalie? think it's very clear. It's very clear to see the difference between the qualification, and CPA will be very helpful and will help students a lot. And yeah, so I think the next question for you as well, Kim. Yep. CPA has any scholarship offer for students at the moment? In Australia, I'm not aware unless they are, in a disadvantaged group. But we work with some universities. But I will check and come back to you. I think our local officers in Vietnam may have that, but in Australia, no scholarship like for students. But we have scholarship, but not at the moment for the students. Ella, do you want to add? Are you aware of any scholarship in the CPA program? Hello, Viet. I don't think we have scholarship for doing the program. Yeah, can you hear me? Yeah, I don't think yeah. we have scholarship for the CPA. Yeah, Yeah. but today we give a good offer for students who are interested in doing CPA program. That is, Kim just showed the promo code which you can use to help you waive the 180 Australian dollars for the CPA membership application fee. Yeah, and the other thing I can suggest and talk to you about, James will concur with that. If you are a student ambassador for us, we do help you by giving you half. We pay half your first module of the CPA program. That is if you are a student ambassador. So we don't have scholarship, but if you, but we have things like for our student ambassador to support them while they're studying the CPA program. Okay. Thank Kim and Aula to answer this question for students. So I move to the next one for both Vietnamese speaker. Thank Kim. Anh Việt với James có một bạn tên là Chris Nguyễn có hỏi là hai anh có thể nói thêm về quá trình mình tìm việc làm sau khi ra trường được không? Thì Natalie nghĩ là câu hỏi này rất là chi tiết, bởi vì cả anh Việt đang ở Việt Nam và James ở Úc thì cũng đã struggle khi mà tìm việc sau khi ra trường, thì không biết là hai anh có chia sẻ như thế nào. Xin mời anh James trước ha. Dạ vâng, thì James cũng chia sẻ với bạn Chris, nãy bạn có hỏi một câu trước. Cái quá trình mà kiếm việc của James thì James từ lúc học năm thứ 2 của Master thì James cũng khá là quan tâm tới tax ở bên này, đặc biệt là tax agent. Thì James có tham gia với một khóa học của công ty, đó là cái Income Tax Course. James tham gia chỉ với mong đợi là mình biết thêm kiến thức về thuế để mà mình có thể volunteer làm thêm cho ở một kế toán thuế trước khi mình ra trường, hoặc là trong lúc tụi mình còn đang học để mà mình có thêm kinh nghiệm, lấy đó làm bàn đạp để mà mình có thể xin việc một cách dễ dàng hơn sau khi ra trường. Nhưng mà sau khi James tham gia với khóa học đó xong thì sau cái khóa học thì công ty có offer làm cho công ty, và thế là sau đó thì James nghĩ là ok fine, mình cứ làm thử xem sao. Sau khi làm xong được 1 năm thì công ty đề bạt mình lên làm trưởng phòng của một văn phòng, rồi sau đó thì cứ one thing to another, rồi mình cứ làm tới bây giờ thôi. Thì James cũng thực sự nghĩ là cũng mình một phần là mình cũng may mắn, nhưng mà một phần nữa là mình cũng tận dụng hết tất cả những cơ hội mình có thể. Khi mình thấy một cơ hội nào mà đến với mình thì mình cứ nắm bắt cái cơ hội đó, đừng bỏ lỡ qua bất kỳ cơ hội nào, và miễn là mình càng bạn cứ kiếm, giống như anh Việt đã nói, thì bạn cứ kiếm thì rồi sẽ đến một lúc mà bạn sẽ đến một cái lúc nào đó thì sẽ có một cánh cửa mở ra và chào đón bạn thôi. Cảm ơn phần chia sẻ của James. Không biết là anh Việt có suy nghĩ như thế nào và đã
kiếm việc ở Việt Nam, đã từng làm auditor trong những công ty Big Four Việt Nam và bây giờ làm liên quan tới ngân hàng, thì không biết là story của anh như thế nào ha? Cảm ơn các bạn. Thì mình chia sẻ là cái con đường của mình vào Big Four là mình như mình nói vừa nãy là mình trải qua con đường internship. Thì các bạn có thể thấy là Big Four tuyển rất nhiều chương trình internship để cho các bạn mới tốt nghiệp hoặc chuẩn bị tốt nghiệp ấy. Thì internship đấy thì cái đầu vào nó sẽ thấp hơn một chút so với cái đầu vào của nhân viên chính thức, và mình sẽ có cơ hội là vừa được học ở trường, vừa được tiếp cận dần với môi trường làm việc chuyên nghiệp. Đấy là một con đường mình nghĩ rất hay cho các bạn, và năm nào Big Four cũng có internship với các công ty kiểm toán khác ở Việt Nam trong top 10 cũng học theo cái mô hình internship của Big Four. Thì sau khi mình làm internship xong thì mình cũng may mắn là cũng một trong những bạn đã được giữ lại để tiếp tục làm nhân viên chính thức. Thì đấy là cái con đường mà mình vào E&Y. Còn sau 4 năm làm ở E&Y thì mình thấy là đã đến lúc mình phải thay đổi cơ hội với mình đi tìm việc. Thì hiện tại ở Việt Nam thì có rất nhiều trang web hỗ trợ tìm kiếm thông tin việc làm như là Vietnam Works này, Career Objective này, hoặc là có LinkedIn cũng rất là hay. Thì các bạn cứ tìm cái cơ hội ở đấy thôi mà mình thử. Mình cũng đừng có sợ thất bại, mình cứ thử thôi. Thử đến khi nào mình cảm thấy là mình ok, mình ổn, mình công việc mà hai bên cùng đi được đến nói chung thì mình đồng ý. Cái việc chuyển từ việc nọ sang việc kia đối với cá nhân mình thì mình không gọi là nhảy quá nhanh, nhảy quá gấp. Một năm nhảy mấy lần mình không có phải là người có phong cách để mà mình làm một công việc nào đấy. Khi mình cảm thấy là mình có đủ cái kỹ năng kiến thức cho công việc đó, mình cảm thấy là cơ hội của mình tại cái nơi hiện tại cơ hội nó thấp, và mình có cơ hội tốt hơn ở những nơi khác mình chuyển. Cái đấy thì các bạn trẻ cứ cố gắng cân nhắc, bởi vì nhà tuyển dụng khi họ nhìn hồ sơ ấy, những bạn mà thường xuyên nhảy việc cũng không phải là cái đối tượng mà nhà tuyển dụng người ta ưu ái đâu, mà khi mà bạn làm công việc, bạn phải hiểu hết về công việc như thế nào thì bạn hãy bắt đầu những việc mà chuyển được công việc. Cảm ơn phần chia sẻ của anh Việt và James ha. Thì câu hỏi tiếp theo cũng liên quan tới cơ hội việc làm. Thì bạn Trinh có đặt câu hỏi là anh Việt và James cho em hỏi là em nên chuẩn bị những skill nào, soft skill và technical skill để có cơ hội tìm việc kế toán cả ở Úc và Việt Nam. Thì không biết là anh James có chia sẻ như thế nào trong tìm kiếm cơ hội ở Úc, khi mà mình nên chuẩn bị những cái skill như thế nào ha? Thì James cũng xin phép chia sẻ là về những cái technical skill thì James thấy ngoài những cái kiến thức mà bạn học từ ở nhà trường, ngoài ra thì James cảm thấy là cái việc mà bạn đã dùng qua những cái phần mềm, đặc biệt là những phần mềm ở Úc, nếu như mà bạn kiếm việc ở Úc thì khá là quan trọng. Ví dụ như ở đây thì họ dùng những phần mềm kế toán như là Xero, như là MyOp, hoặc là những phần mềm như Oracle, những phần mềm mà liên quan tới ERP. Nếu như mà bạn nào muốn hướng theo corporate hoặc là hướng theo management accounting thì nếu mà bạn đã làm qua những cái phần mềm đó, bạn đã có kinh nghiệm với những phần mềm đó, thì nhà tuyển dụng đánh giá đó rất là cao, vì chỉ đơn giản là họ sẽ có thể là bạn có thể làm việc cho họ ngay lập tức mà không cần phải trải qua một quá trình training. Ngoài ra thì những cái soft skill thì với công việc hiện tại của James là tax accountant, James hàng ngày gặp rất là nhiều khách hàng, nên một trong những kỹ năng quan trọng nhất là kỹ năng giao tiếp với khách hàng, đặc biệt là giao tiếp bằng tiếng Anh. Mình không có nhiều, tất nhiên là các bạn biết mình ở Sydney thì mình sẽ không có quá nhiều khách hàng người Việt, nên giao tiếp bằng tiếng Anh là một điều rất là quan trọng. Vậy thì việc mà bạn có thể giao tiếp bằng tiếng Anh với khách, cả và ngôn ngữ nói lẫn ngôn ngữ viết đều rất là quan trọng. Kỹ năng giao tiếp với khách hàng cũng là một trong những kỹ năng được đánh giá cao, vì không phải chỉ cho cái mảng của James liên quan tới taxation, nhưng mà nếu như bạn làm trong corporate và bạn cần giao tiếp với lại manager, bạn cần giao tiếp với những phòng ban khác, và bạn cần giao tiếp với lại giám đốc của công ty chẳng hạn, thì những kỹ năng đó đều giúp ích cho công việc của bạn sau này.
Ngoài ra thì James thấy những kỹ năng khác, ví dụ như time management hoặc là những kỹ năng liên quan tới làm việc đội nhóm, teamwork đều đánh giá khá là cao. Trong môi trường của James thì James làm việc theo đội nhóm và không có bất kỳ thành viên nào làm việc theo một tư cách là cá nhân. James là trưởng phòng và James cũng mong là cái team của mình sẽ tiếp tục và làm việc như là một cái team chứ không phải là như là từng cá nhân riêng lẻ. James xin hết. Ok, cảm ơn phần chia sẻ của James. Còn anh Việt thì như thế nào ha? Thì bạn James cũng có nói rất nhiều các kỹ năng cứng, kỹ năng mềm đấy, thì mình cũng chia sẻ thêm thôi. Kỹ năng technical skill thì bạn học về chuyên ngành nào hoặc là bạn xin việc tại công ty nào thì bạn phải hiểu được cái technical của cái ngành đấy, cái business này, cái công việc đấy là gì, đúng không? Ngoài ra thì technical skill mình nghĩ là rất quan trọng đối với các bạn sinh viên fresh mới ra trường mà khi các bạn chưa có kinh nghiệm làm việc. Đó là kỹ năng tin học văn phòng. Mình phải nhấn mạnh tin học văn phòng rất quan trọng nhé. Excel, Word, PowerPoint, rồi là kỹ năng viết email cũng các bạn cũng phải dành thời gian để luyện tập thêm để làm sao viết một cái email trong công việc một cách chuyên nghiệp. Mình xin nói kỹ hơn là cái Excel ấy là cái nếu các bạn làm kế toán kiểm toán là các bạn phải sử dụng rất nhiều với những cái doanh nghiệp mà là quy mô số liệu nó lớn ấy, mà thì các bạn phải học những cái lệnh làm nào để bạn xử lý được cái công việc của bạn một cách nhanh nhất, nhanh chóng nhất, và các bạn cố gắng là học được càng nhiều khi các bạn còn đang ngồi trên nhà trường. Rồi khi ra trường, khi đi làm ấy không phải ai cũng sẽ nhận được training từ những người lâu năm hơn nữa. Rồi cái kỹ năng Word cũng thế, các bạn làm một cái báo cáo đến lãnh đạo, các bạn phải biết được làm báo cáo nó ra sao, trông mũi như nào, cái output của của output ấy, người ta sẽ đánh giá được cái kỹ năng của các bạn. Đó chính là cái bộ mặt của các bạn khi các bạn làm việc trong một môi trường chuyên nghiệp. Rồi là một số bạn còn phải presentation thì cũng phải làm PowerPoint như thế nào. PowerPoint khi đi làm nó sẽ khác, presentation nó sẽ khác với present lúc các bạn ngồi trên ghế nhà trường đại học. Thì hiện tại mình thấy là những cái kỹ năng này thì ngoài các khóa học trả phí thì ở trên mạng cũng có rất nhiều khóa học free, hoặc là trên YouTube ấy, cũng có nhiều những cái kênh mà người ta hướng dẫn cái thủ thuật về tin học văn phòng các thứ ấy. Thì các bạn có thể theo dõi thêm cái đấy để nâng cao cái kỹ năng làm việc của mình. Còn đối với các cái phần mềm chuyên dụng ấy, thì với những cái bạn fresh thì chắc chắn là các bạn sẽ không có kinh nghiệm, có zero kinh nghiệm giống như mình lúc mới ra trường. Những cái đấy thì phải gain cái kiến thức của cái kỹ năng của mình trong quá trình làm việc. Còn soft skill thì như em nói, như làm việc đội nhóm, quản lý thời gian này, kỹ năng giao tiếp, những cái đấy là những cái cần thiết rồi mình làm trong một môi trường với rất nhiều con người. Ok, cảm ơn James và anh Việt có những chia sẻ về những skill mà các bạn cần thiết khi các bạn muốn kiếm công việc, đặc biệt là kế toán ở cả Úc và Việt Nam ha. Thì Natalie cũng có thêm một chút chia sẻ cho câu hỏi này, bởi vì Natalie cũng đã từng làm với rất là nhiều nhà tuyển dụng, đặc biệt là ở Úc á. Thì đa phần các nhà tuyển dụng ở Úc này thì họ even là entry level thì họ sẽ đòi hỏi background đã có kinh nghiệm về kế toán rồi. Thì có một câu hỏi mà rất là nhiều bạn hỏi Natalie từ trước là khi các bạn đang đi học hoặc các bạn vừa mới tốt nghiệp, các bạn chưa bao giờ làm ở bất cứ một công ty kế toán hay là một internship kế toán nào, thì làm sao các bạn có kinh nghiệm để các bạn apply vào những cái entry level đó. Thì giống như hồi nãy anh James với anh Việt có chia sẻ, thì bằng những cái việc mà học thêm những cái kỹ năng về kế toán, những cái technical skill, cũng như là improve những cái soft skill trong quá trình mà mình đi học, làm những cái part-time job, thì những cái đó có hỗ trợ rất nhiều. Even là các bạn có bỏ vào trong những cái resume hoặc CV của mình, thì những cái keyword về những cái soft square, những cái technical skill sẽ được nhà tuyển dụng họ pick up rất nhiều. Cho nên hy vọng là trong quá trình đi học cũng như là năm cuối, trong lúc mà vừa mới tốt nghiệp xong, thì các bạn nên trau dồi thời gian để mình improve những cái technical skill đó ha. Natalie đi tới câu hỏi tiếp theo ha. Câu hỏi này thì chắc dành cho cô Kim. Hi Kim, I have a question for you now. Yes, no problem. Yeah. Her name is An, and she asked the question, if she want to exchange from CPA Australia to Vietnam, are there any unit exemption
or she must to take the exam in any particular subject? No exemption for the CPA program. They still need to do 6 subjects. Okay. So it means she do in CPA Australia now, and if she move back to Vietnam, she go back to Vietnam, and yeah, it will be the same. Yeah. Then she don't need to do. The CPA program is the same all over the world. Oh, So if good. she's done ethics and governance in Australia, when she go back to Vietnam, she doesn't need to do ethics and governance. She just need to do the other 5 papers. It's one same exam throughout the world. Okay, so are there any difference between CPA Australia or Vietnam, or all the subject will be the same? Yeah, it will be the same. It will be the same. Yeah, at the moment, I don't think we offer Vietnamese tax yet. If there's a demand, maybe in future we might have it. You know, we actually have Hong Kong tax, Singapore tax, Malaysia tax, where we have been there for a while. So at the moment, not yet. But, you know, who knows, you know, maybe in the next 6 months or a year, we might also offer a Vietnam tax. But at the moment, no. So the tax module is Australian tax, unless the audience is like James, want to work in Australia, so the advanced taxation is very relevant. So maybe the Vietnamese student might choose the other elective. As like Viet also mentioned, nowadays we need all those data analytic and etc. Maybe they can consider doing the digital finance elective. Okay, yeah, thanks, Kim. I remember James also mentioned the reason he chose CPA because CPA Australian and CPA Vietnam will have same subject. Then if he go back Vietnam, he can still continue study. Yeah. Okay, so and the next question is for you as well, also about the credit exemption. Students see ask for those students who in accounting background, when they graduate and they start to study CPA, are there any credit exemption like or unique exemption like ACCA when she start to study CPA? How it works is they're already exempted from the foundation studies, but they still need to do 6 exams. Okay. No exemption for the CPA program. So they're exempted from the foundation study, which is actually the whole CPA program. We can say that there's 12 subjects. 6 subjects they already done in the university. When they do the membership assessment, when they pay us the $180, we will waiver them that foundation study. So they only need to do the 6 subjects, no exemption. They have to do 6. Okay, yeah, that's good. Thanks, Kim, for your answers. And yeah, this one, let me see for which speaker. I think it's for Kim as well, so you will have a good advice for this student. She asked for to study CPA, how long it will take, 6 units in 3 years, 6 units in 2 years, or 6 units in 1 year. So okay, it's really up to the individual. Okay, now in Australia, some students can combine doing the CPA program as part of the masters. Say, for example, you study at Macquarie University, a 2-year masters, they incorporate the CPA program down there. Or you can go to University of Tasmania to do that. But a lot of students, they do the program on their own, all right, through distance learning. And if they are working full-time, I think don't kill yourself, okay? Take 2 years or 3 years, okay? If you're a full-time student, of course, you can finish it in a year. You do 3 subjects a semester. We give you 6 years, okay? As a guide, most of our members finish within 2 to 3 years. If they do 1 subject a semester, then they finish within 3 years, all right? If they're working full-time,
they do the program part-time, they might finish in 3 years. So they do, one subject. But if they are working part-time, they're studying full-time, they might finish within 1.5 years. They do 2 subjects a semester. So 2, 2, 4, and then the next 1.5 year, the 6 is finished. Okay, it's very, very flexible. It's up to you. If you have a very, very not busy workload, then you do more subject. If you have a heavy load, please don't do so many subjects, as Viet mentioned too, because unlike university exam, we need a scale. 50 mark is not a pass mark, okay? We grade, it need to, it depends on the subject, usually is 60% and above, there's a grading. Yeah, okay, thanks, Kim, for your answers. I have one more question for you because I got this question from the beginning of our event. So the students start ACCA 6 months already, and they doing some unit in ACCA. If they got plan to change to CPA program, are there any credit exemption from ACCA that they can tap from to continue studying CPA? It depends on the individual basis, what subject they have done. Ella can confirm with me, I don't think so, unless you have completed the whole ACCA. If you only done one subject, probably not. But when you do the assessment, because now we give you the promo code, the $180, you supply your ACCA result too, and then we will assess to see whether we give you any exemption or not. Okay, yeah, thank you. And the next question is also for you. Can you share more about the student ambassador at CPA? Yes, of course. So if you are based in Melbourne, I will probably have to give you a Melbourne contact. Basically, we will advertise through all the university website. It is a non-paid position, but we train you up to be our ambassador. So in that sense, we can develop your leadership skill, we develop your communication skill, like in the past, before COVID happened, a lot of our student ambassador help us at our Congress event. So they meet a lot of people, or like just this afternoon, I invited the student ambassador for a free webinar, conducted by a CFO of Datacom, so they will share the experience where the CPA destination has taken him. And also another thing is also like, it's very good, they get a chance to understand better what's the difference between financial accounting, management accounting, etc. Quite easy. Basically, the only requirement is you need to have at least another year of study at university. And we normally advertise, when that's role. Like James, he was studying at Charleston University. So I worked through the career office, and then we put in an advertisement. So James applied, and then he became our ambassador. So while he was studying at Charleston, he came to CPA Australia for a few networking events, and he also was helping out at the Charleston University Career Expo and so forth. So in that sense, it's a very, very good program for students who want to do some volunteering work. I hope that answered the question. Yeah, thanks, Kim, very clear. And if the attendees here, if you want to join the student ambassador at CPA, you can contact Kim or Ella, and you can register from there. And I think this will be the last question, because we will have lucky draw at the end of the session. So this one also for Kim, also relating to the exemption. The student taking audit degree in university now, will she have any exemption in units when study CPA like ACCA? No, unfortunately, no, because that is only for the foundation study.
our CPA program units are kind of like very practical orientated? No, unfortunately, no. Unless, of course, the student have a master of advanced auditing, and then he or she may apply, all right, might be able to get exemption. Normally, no exemption for the CPA program. Yeah, okay, okay. Thanks, Kim. Thank Kim. So only for if he or she study master degree in auditor, then there can be a maybe, yeah, we might be able to give them some elective exemption. Yeah, I can give you an example. If somebody got a master of taxation, right? So yeah, he might be able to get an elective exemption, you know, for the advanced taxation. Okay, yeah. Thanks, Kim. Yeah, so we will end up question and answer part now.